trai cúi người, dồn lực đẩy nhưng xe không nhúc nhích. Lại đẩy, vẫn không nhúc nhích. Thì ra có một anh bạn đang âm thầm kéo ngược lại từ phía sau. Đổi tư thế, sang kéo từ phía trước cho đổi gió, nhưng vẫn không nhúc nhích. Anh không biết mình đang trong trò chơi kéo co. Nếu bạn từng rơi vào tình huống tương tự, hãy comment chia sẻ ngay cho dù gì biết nha. Và đừng quên bấm đăng ký kênh để mỗi ngày có thêm lý do để cười như mất kiểm soát.